Thịt bò thì mềm mềm, mặn mặn, cay cay, kết hợp với vị béo của sốt mayonnaise và phô mai cho món burger của mình ngon miễn chê luôn. Xin chào mọi người, mình đang ở Westwood, California. Mình đến đây để mua hamburger In-N-Out. Ở đây thì có rất là nhiều sinh viên vì nó ở ngay bên đường của Đại học UCLA, một trong những đại học tốt nhất thế giới. Mình đang ở trước cửa In-N-Out và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vào bên trong nha. Hi, good. May I have 2 cheeseburgers, please? Would you like onions? Sure. Just one or two? 2. Yeah. Would you like a drink with those as well? No, thank you. Đây là cái burger của mình nè. Cái thịt bò thì rất là mềm, cái sauce và cái phô mai thì rất là béo. Ăn rất là ngon luôn. Bây giờ thì mình sẽ xem thử ở trong cái burger này nó có những cái gì nhé. Một lớp burger hành nè, phô mai, cái bò, rau với lại cái lớp sauce. Bây giờ thì tụi mình sẽ về nhà và bắt đầu làm cái món burger này nha. Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm món burger chính hiệu Mỹ tại nhà nhé. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu với thịt bò xay và bơ lạc. Thịt bò thì mình sẽ dùng 20% mỡ và 80% nạc. Bơ thì mình sẽ sử dụng là bơ lạc. Bơ lạc tức là bơ không có muối. Bơ này thì mình đã bỏ vô microwave 20 giây rồi. Nếu mà các bạn không sử dụng microwave thì mình có thể bỏ bơ lên chảo với lửa nhỏ để cho bơ tan ra nha. Bây giờ mình sẽ chia cái phần thịt bò ra thành 2 phần bằng nhau. Nếu mà các bạn muốn thì các bạn có thể cân. Nhưng mình cứ áng khoảng thôi. Vo miếng thịt lại cho nó tròn. Và sau đó thì mình dẹp thịt ra. Và bây giờ thì mình bỏ ra dĩa luôn. Các bạn nhớ là nặn cái phần thịt đó nó to hơn phần bánh mì. Tại vì khi phần thịt đó mà được nấu chín đó, thì nó sẽ co cái miếng thịt lại. Và sau đó thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm, mình bọc cái thịt lại và bỏ vào tủ lạnh 15 đến 20 phút. Trong cái thời gian chờ đợi thì mình sẽ chuẩn bị những cái món ăn kèm đi với phần thịt nhé. Kế tiếp thì mình sẽ làm phần sauce. 2 muỗng rưỡi canh mayonnaise, 1 muỗng canh tương cà, 1/2 muỗng canh tương mù tạt, 1/2 muỗng cà phê bột tỏi, 1/2 muỗng cà phê đường, 1 nhíp muối, 1 ít tiêu và 1 muỗng canh nước cốt chanh. Mình trộn đều cái hỗn hợp này lại với nhau. Kế tiếp đó thì mình sẽ lặt cái phần xà lách. Xà lách này thì mình đã rửa rồi nha, chứ không phải để dơ ăn đâu nha. Cắt cái phần cà chua và hành tây ra từng lát mỏng. Về phần hành tây thì mình sẽ chiên ngập dầu, cho nồi lên bếp với lửa lớn, bỏ dầu ăn vào, đợi cho dầu sôi thì bỏ hành tây vào và sau đó thì hạ lửa xuống lửa vừa thôi. Nhớ là đảo hành thường xuyên, khi hành vàng vừa tới thì mình vớt hành ra và để ráo. Các bạn nhớ là đừng có để hành nó vàng quá. Tại vì khi mà mình vớt hành ra thì hành vẫn tiếp tục nấu. Và nếu như mình vớt quá trễ thì hành nó sẽ bị đen và nó không được vàng giòn, cái màu nó sẽ không được đẹp. Mình vớt hành ra và để ráo, và khi mà hành này nó ráo rồi thì nó sẽ giòn nhé. Kế tiếp đó thì mình sẽ áp chảo phần bánh mì. Mình bỏ chảo lên bếp với lửa vừa và bỏ thêm một ít dầu ăn và một ít bơ vào. Khi mà bơ tan ra rồi thì mình sẽ cho bánh mì lên và áp chảo cho vàng giòn hai mặt. Rồi để bánh mì sang một bên.
Nóng quá. Giờ thì mình lấy thịt bò trong tủ lạnh ra, rắc muối và tiêu lên. Mình rắc khoảng 2 nhúc muối cho mỗi miếng thịt bò. Rắc muối và tiêu lên ngay trước lúc chiên thịt bò luôn. Vì nếu mà mình ướp thịt bò trước với muối á, thì sẽ bị cứng thịt và nó sẽ không được ngon nhé. Bắc chảo lên bếp với lửa lớn và bỏ một tí xí dầu ăn vô. Cho mặt burger đã ướp muối và tiêu lên chảo. Mình chiên thịt bò trong vòng khoảng 3 phút. Thì mình rắc muối với lại tiêu lên. Tiếp đó thì mình sẽ bỏ phô mai cheddar lên và nấu thêm khoảng 1 phút nữa. Để thịt ra ngoài cho thịt nghỉ khoảng 1 đến 2 phút. Trong cái thời gian mà thịt nghỉ á, thì sẽ có những cái nước ở trong thịt á, nó được chảy ra. Thì nó sẽ làm cho cái thịt nó được khô ráo hơn và đỡ bị ướt quá nha. Tiếp theo thì mình sẽ phết phần sauce lên bánh mì nè. Bỏ rau xà lách, cà chua lên. Rắc thêm tí muối và tiêu nữa. Các bạn thích ăn những cái như là dưa chuột muối hay là atiso muối á, thì nó có vị chua nhiều hơn thì mình có thể thay thế với cà chua được luôn nhé. Sau đó thì mình sẽ bỏ thịt bò và hành phi lên trên. Cuối cùng thì úp cái phần bánh mì còn lại lên. Giờ thì phải ăn thử cái đã. Ngon quá. Thịt bò thì mềm mềm, mặn mặn, cay cay. Còn phần sauce á, thì mình đã có bỏ chanh và mayonnaise và những cái gia vị khác nữa. Rất là chua chua, nhẹ nhẹ và rất là thơm và béo nữa. Còn cái phần hành tây á, rất là thơm luôn. Hành tây thơm mà giòn nữa, cực kỳ ngon luôn á. Các bạn nhớ làm thử luôn đi nha. Và nếu như mà mình có cái comment nào mà muốn hỏi về những cái câu hỏi mà để mà làm cái burger ngon tuyệt đỉnh như thế này á, thì các bạn viết xuống bên dưới, mình sẽ rất vui được trả lời những câu hỏi của các bạn. Đặc biệt á là nhớ chia sẻ và đăng ký kênh để mình có thể hướng dẫn các bạn làm những món ăn ngon khác nhau nữa nha. Bye bye.